Ngày khi anh viết cho em chữ thương này, nó đã dài hơn rất nhiều so với chữ yêu. Anh thương em, vượt qua ranh giới của tình yêu. Anh không đòi hỏi gì về sự chiếm hữu, thế nên anh thiết tha gì về một danh phận ở nơi bộn bề cuộc sống này. Anh không lấy sự ích kỷ để đong đếm, mà đơn giản chỉ là nụ cười của nhau làm chúng ta thoải mái. Anh thương em, không quan tâm đến con đường này dài hay ngắn. Chỉ cần đứng bên nhau thôi thì hạnh phúc cũng đủ đầy. Thương em là thứ vô hình giá trị nhất anh có thể dành riêng cho em. Để khi mà em khóc, luôn có anh kề bên. Để khi cuộc sống quay cuồng, anh nhận ra mình vẫn là tinh thần của em. Em ơi hãy yêu bằng hết con tim, hãy bước nhanh chân đi cùng anh. Nghe gió vui đùa mái tóc em, hương thơm lưu lại trong đời. Có kiếp sau thì vẫn thầm mong, lúc đó ta sẽ gặp lại người anh đã yêu đậm sâu. Thật may mắn khi anh gặp em.